be here. I know that God has called me and chosen me to be here. And I know that in here, I just feel, I never felt like this before. Trước đây em chưa bao giờ nhìn thấy các dân tộc mà cùng nhau thờ phượng Chúa như thế. Và em nghĩ rằng AMC không phải là một sự nhóm lại bình thường, mà đây chính là một lễ hội thiên đàng. และเชื่อว่างานผ่านงานค่ายนี้พระเจ้ากำลังฟื้นฟูประเทศของเราเลยถ้าเราที่จะตัดสินใจหับใส่พระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้ากำลังเลือกประเทศของเราเลยถ้าเราคอมมิตแล้วพระเจ้าจะสำเร็จในยุคของเราอาเมน Unang araw pa lang ng AMC, talagang naramdaman ko na yung presensya ng Panginoon. At talagang ang Lord talaga, dahil sa mga testimonies, talagang binibigyan, nilalagyan ng Lord yung puso ko na ito yung gawin ko, na mag-mission din sa ibang bansa at ipadala niya para ibahagi ang salita ng Diyos. Và con cầu nguyện với Chúa rằng xin Chúa Ngài hãy sai tôi, Ngài hãy sai con, Ngài hãy sử dụng đời sống của con để con được sống với Chúa, để con được hầu việc Chúa.